trên đường bị tắt đường những ngày mưa. Vì vậy hãy nuôi tâm của mình và lớn lên, hãy nhường nhịn tâm của mình, chân thật với tâm của mình, rồi hãy nhường nhịn nhau. Dù chỉ là một bước thôi, nhưng mà hãy ban tổ chức đã yêu cầu quý vị nhường nhau đến 3 bước thôi. Cho nên hãy bỏ tâm của mình ra, hãy nhường nhịn nhau để ai không tâm cho nhau, để tâm của mình bớt tắc nghẽn, tâm của mình bớt nóng bức, bớt tắc nghẽn thì sẽ được thuận lợi, bớt nóng bức thì sẽ được thành công. Quý vị hãy xem đây là bài học, hãy mang cả những sự khó chịu ra để làm bài học, hãy mang cả sự hạnh phúc ra để làm bài học. Đó chính là một sự thực hành trong Phật pháp. Thực hành này rất chân thật, thực hành này thật sự có giá trị. Cho nên xin thưa quý vị rằng Phật pháp dẫu có những lúc tắc nghẽn như buổi lễ tập thể hôm nay, Phật pháp cũng có những lúc nóng bức bởi vì nhiều người tụ họp lại. Phật pháp trong sự hành động của con người cũng sẽ có những sự chuyển biến, chuyển đổi. Thế nhưng Phật pháp của mình vẫn đẹp lắm, Phật pháp vẫn giá trị lắm, Phật pháp vẫn còn phương pháp nhận thức, phương pháp thực hành cho quý vị. Mà đừng chạy theo một hiện tượng dư luận nào, đừng chạy theo một điều hướng nào, đừng chạy theo một cái hành động nào mới nổi hoặc tự phát trong đời sống mà không đúng với giới luật, không đúng với sự thực hành của Phật pháp, không đúng với chủ trương của giáo hội, không đúng với pháp luật của nhà nước. Đó không chính là một cách của chúng ta khai thông cho nhau. Và rồi bây giờ chúng ta